With great virtue, out of compassion, for the sake of this assembly and all living beings, please turn the wonderful Dharma wheel to teach us how to leave suffering, attainment, and birth and death, and quickly realize non-birth. Phụng thính đại đức bằng tình, vì đức pháp bồi cấp nhờ kiếp chúng sanh, sinh duyên diệu vào lưng nhau đau ngã như há liêu sanh tỏa tư ly khổ đà giáo chứng vô sanh. Homage of the blessed, noble, and perfectly enlightened one. Nam mô Sanatto Suchedo Ye Alahari Samya Samputo Ye. Nam mô Sanatto Suchedo Ye Alahari Samya Samputo Ye. Nam mô Tathagata Toya Daya Alahare Tamil Tambo Datoa. Nam mô Tathagata Toya Daya Alahare Tamil Tambo Datoa. The unsurpassed, profound, subtle, and wonderful Dharma. 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I come to receive and hold it within my sight and hearing, I vow to fathom, thus come one's true and actual meaning. U Shang Shen Shen Wei Miao Fa Bai Xie Wan Jie Nan Zhao Yu Wo Jin Jie Wen De Shou Shi Yan Jie Ru Rai Shen Shi Yi. The Buddhas and Bodhisattvas, Venerable Shenhua, Venerable Shamini, all good advisors of Amitabha. Chư Phật Bồ Tát, kính thưa Hòa Thượng Tiên Hóa, kính thưa cô, kính thưa quý vị thiện, tri thức A Di Đà Phật. 师父菩萨、师父上人，各位沙弥尼，各位善知识，阿弥陀佛。阿弥陀佛。Okay, today is the 15th of January 2012 in Yosemite, California, lecturing on the Amitabha Sutra. We are on slide 454. We are in the portion where the Buddhas of the six directions certify that this sutra is an inconceivable sutra. Nói bàn về cái phần chứng của các chư Phật luật phương chứng nhận rằng đây là một cái kinh bất khả tư nghị. It's a very simple sutra. It's inconceivable power. Kinh này có cái lực bất khả tư nghị. In all the sutras, the six directions, the 10 directions, all bring forth a big tongue. We're talking about a huge tongue that covers the entire Buddha name. Tôi nói về cái phần bất khả tư nghị thì cho mỗi vị Phật khi mà nói tán thán cái kinh này thì đồng thời dùng một cái lưỡi nó to và rộng, to và lớn bằng một cái Phật độ, một cái lưỡi nó to như vậy. And in the Avatamsaka Sutra, Kinh Hoa Nghiêm nói rằng in the Leaving the World chapter, trong cái phẩm Ly Thế Gian phẩm, it says that the Bodhisattvas have 10 kinds of tongues. Vì Bồ Tát có 10 cái loại lưỡi. There's a tongue to discern and speak and explain to the endless living beings. Có một cái lưỡi mà để mà phân biệt, để mà thuyết giảng tất cả chúng sanh.
There's a tongue that speaks to explain endless Dharma doors. Có một cái lưỡi mà giảng thuyết về vô tận pháp. Okay. Number 3 is a tongue that prays the Buddha's endless merit and virtues. Có một cái lưỡi mà chuyên môn tán thán những cái công đức vô tận của Phật. Okay. These are the ten tongues that the Bodhisattvas acquire in the process of becoming Buddhas. Đây là 10 cái lưỡi mà các vị Bồ Tát, các ngài Bồ Tát phát triển, các ngài luyện thành và nhờ tu những pháp môn này. Okay. Trong đường thành Phật. There is a fourth one that is limitless eloquence in speaking Dharma. Có cái lưỡi mà nó nói là có thể thuyết pháp mà có cái biện tài thuyết pháp vô tận. There is a limitless great vehicle Dharma doors, có thể nói vô tận cái pháp đại thừa. Okay. Any questions so far? Ai có thắc mắc về chuyện này không? 455. 455. There's a tongue that universally covers the 10 directions empty space. Có một cái lưỡi nó có thể bao trùm hết tất cả cái vũ trụ của 10 phương. There's a tongue which universally shine on all Buddha lands. Có một cái lưỡi có thể chiếu sáng khắp tất cả cái Phật độ. There's a tongue which impartially praise all living beings. Có một cái lưỡi mà có thể tán thán tất cả chúng sanh mà một cách bình đẳng. There's a tongue to follow and accord with all Buddhas, making them rejoice. Có những cái lưỡi và chuyên môn có thể tùy thuận với tất cả chư Phật và khiến các ngài rất là hoan hỷ. And there's a tongue to subdue all demons and externalists, extinguish birth and death, enable living beings to reach nirvana. Có một cái lưỡi mà có thể chế ngự được tất cả những cái thiên ma và ngoại đạo và có thể trừ diệt được cái sanh tử và khiến đạt được niết bàn. And if you practice, you perfect all these 10 tongues, quý vị tu mà 10 cái loại lưỡi này, 10 cái khía cạnh này của cái lưỡi thì quý vị sẽ đạt được cái lưỡi mà của Đức Đấng Như Lai mà có thể che khắp tất cả tam thiên đại thiên thế giới. So you then accomplish thus come one's unsurpassed tongue that can cover the 3,000 worlds. Okay. So basically, the vast long tongue here refers to the tongue that is obtained as a result of our hard work in cultivation. Cái lưỡi này là cái lưỡi mà sẽ đắc được khi mà quý vị tu luyện. And in particular, if you want to elaborate and explain the big vehicle Dharma doors, you then need this kind of tongue, vast and long tongue, in order to properly praise the big vehicle Dharma doors. Quý vị muốn tán thán những cái pháp môn của đại thừa cần cái lưỡi nó xứng đáng như vậy để có thể tán thán được. Okay, when you hear of this, what's your reaction? Khi vị nghe cái chuyện này, quý vị cảm tưởng như sao? It's truly inconceivable because we're talking about a lot of lofty things you can do in order to obtain the big, vast, long tongue. Quý vị biết không? Muốn có một cái lưỡi mà nó rộng, nó lớn như cái lưỡi của Như Lai là phải làm những cái chuyện nó bất khả tư nghị. Okay? Think of the mindset behind it, những cái tâm ở sau này.
the mindset of someone who's bent on lofty and great things. Một cái tâm, một cái người mà chuyên môn làm những cái chuyện cao thượng, làm cái chuyện vô tận. You cannot obtain the Buddha's tongue unless you have lofty goals and you spend a long amount of time trying to accomplish these tasks. Và muốn được một cái lưỡi như Như Lai là phải cần những cái nguyện vọng rất là cao cả và bỏ rất nhiều thời giờ mà tu hành để mà đạt tới đó. Okay. Questions or comments? Ai có thắc mắc gì không? The ancient saint có đời xưa có câu nói trong kinh nói literature has detailed summary. Cái văn á, thì có tường hoặc có lược, có nghĩa là cái văn chương nó có tường tận, nó có đủ đầy đủ chi tiết, hoặc nó sơ lược thôi, nó chỉ nói đại khái thôi. But the principles can neither increase nor diminish. Ngược lại, cái nghĩa thì không tăng mà không có giảm. Okay. What does it mean? Nghĩa là sao? Principles do not diminish nor increase. Cái nghĩa, cái giáo lý nó không tăng, không có giảm. Có nghĩa là sao? The truth doesn't change. Cái sự thật nó không có thay đổi. It's our interpretation of the truth that can prove to be detailed or in a summary fashion. Đều cái cách mà chúng ta diễn đạt cái sự thật đó, nó có chi tiết hoặc nó sơ lược thôi. Okay. The sutra says all of you should believe. All the Buddhas say, tất cả chư Phật nói là những đẳng, tất cả quý vị. In eastern direction, from where we are, ngay chỗ chúng ta ở đây, và đi về phía hướng đông, going towards the eastern direction from where our Sara world is, there are limitless worlds. Thì có vô tận cái thế giới, and this has carries two meanings. Cái diễn đạt như vậy, hướng đông nó có vô tận thế giới, có hai ý nghĩa. Meaning that the Buddhas of the 10 directions address their own inhabitants. Okay. Tức nghĩa là tất cả chư Phật của mười phương đang nói cho những cái chúng sanh trong cái Phật độ của các ngài. Or you could say Shakyamuni Buddha addresses us and quote the other Buddha's instructions who certify the Western Bliss Pure Land and help living being brings forth the faith for rebirth. Hoặc có thể nói rằng ngài Thích Ca Mâu Ni Phật đang nói với chúng ta và nêu ra những cái vị Phật khác, những lời dạy của các chư Phật khác của mười phương, là họ đang chứng nhận rằng cái gọi Tây phương Cực Lạc là có thật, và để khiến cho chúng sanh phát cái lòng tin và muốn được bản sanh. Okay. This sutra, if we maintain this sutra, then all the Buddhas know about us. They're mindful of us. Kinh này nó bất khả tư nghị. Tại sao? Tại vì nếu chúng ta mà trì cái kinh này thì thập phương chư Phật đều biết chúng ta, đều đang chú ý ở cho chúng ta. Okay. And they also are protective of us. Là các ngài không chú ý không, các ngài còn
And therefore, we become more peaceful and stable. Bởi vậy, khi mà trì kinh này khiến chúng ta được an vững hơn, okay? An lạc hơn và vững chắc hơn. There will be fewer obstructions and difficulties. Và ít bị cái chướng này. And we all obtain the Buddha's mindfulness. Chư Phật đều tâm ý niệm chúng ta. And therefore we become more vigorous. Chúng ta phát cái lòng tinh tấn hơn. And you will not regress or fall. Vậy mà không bị thối đoạn. And remember, this sutra is so important in Buddhism that if we maintain it, not only Amitabha becomes mindful and protective of us, but all Buddhas of the 10 directions are mindful and protective of us. Kinh này nó quan trọng, cái độ là nếu như chúng ta trì kinh này thì không phải chỉ riêng Ngài A Di Đà Phật mà chư Phật mười phương đều nghĩ tới chúng ta và bảo vệ cho chúng ta. Okay. Let me tell you, when I wasn't taking this sutra very seriously until I ran across this section where it says that Buddhas are mindful, protective of the people who maintain the sutra. Lúc mà tôi bắt đầu tu, tôi không quan trọng cái kinh này lắm. I didn't realize, không biết là cái sự tầm quan trọng của cái kinh này. I didn't realize it's important in Buddhism. And so sau này tôi mới đọc cái phần này, mới khám phá cái phần này, mình chỉ cần trì cái kinh này thì được chư Phật mười phương hộ niệm. Thì tôi mới thiệt sự phát lòng tin. Then I brought forth the faith. It says that the Buddhas cannot possibly lie to us. Tại vì sao? Tại vì tôi tin rằng chư Phật mười phương không xạo chúng ta, không lừa dối chúng ta. Okay. So that's why this sutra is a good sutra to memorize and recite every day. Bởi vậy những người tu tịnh độ nên thuộc lòng cái kinh này và tụng kinh này một ngày một biến. Okay. So this is what usually require all level people to memorize the sutra. Bởi vì những người xuất gia đều phải thuộc lòng cái kinh này. Okay. And I highly recommend those who the Pure Land practitioners who believe in Pure Land should also memorize the sutra and recite it. Thành ra tôi cũng khuyên quý vị, những cái người mà có phát lòng tin với pháp môn tịnh độ thì nên thuộc lòng cái kinh này và tụng kinh ngày một biến. What for? When you memorize it and you recite every day, you obtain the Buddha's protection. Quý vị nếu mà thuộc lòng kinh này và tụng kinh này mỗi ngày thì quý vị sẽ được chư Phật mười phương hộ niệm cho quý vị, bảo vệ cho quý vị. And in particular, Amitabha Buddha is mindful, protective of you. Nhất là Ngài A Di Đà Phật là Ngài sẽ hộ niệm cho chúng ta, meaning that He will protect us and invisibly help us, push us closer and closer to rebirth. Và không phải như vậy không, mình trồng cái chữ tử để cho Ngài A Di Đà Phật hộ niệm chúng ta và giúp đỡ chúng ta, dọn đường chúng ta để được vãng sanh. Okay. Yeah. Thầy, cuốn kinh này là kinh Kim Cang hả thầy? Không, cái này kinh A Di Đà. Yeah, kinh Kim Cang là ngày hôm qua. Ngày hôm nay là kinh A Di Đà. Tụng cái đoạn chú thôi anh. Chú tịnh độ không có đoạn không giảng sanh. Tụng biết kinh này, cái kinh Phật thuyết A Di Đà. Yeah. Tại sao này? Cái kinh Phật thuyết A Di Đà là kinh quan trọng, tại vì cái kinh này là cái này là cái phần chính, cái là cái phần văn chương chính quan trọng về pháp môn tịnh độ. Những người tu pháp môn tịnh độ đều phải đọc kinh này. Giống như buổi sáng mình tụng cái kinh này là kinh. Yeah, cái này rất là tốt, buổi sáng tụng lần rất là tốt. It's a good thing to recite once every day. In the morning is also good. Okay. If you memorize it, it's very fast. You can only takes minutes to recite it. Những cái người mà học thuộc lòng tụng riết cái nó quen. You recite, you read the sutra, recite the sutra every day. It won't be long before you memorize it, and it only takes minutes. Okay.
what happens is you have to believe in the super power. Cái việc phát cái lòng tin, một cái kinh nó có một cái lực của nó. Cái kinh này đặc biệt, lực của kinh này, cái kinh nó tạo cái lực, tạo chúng ta, giúp chúng ta trồng cái chủng tử để chúng ta được vãng sanh. Cái này quan trọng lắm. So each sutra has its own particular use and power. This particular sutra here, its use, its power is to create conditions for us to obtain rebirth to the Pure Land. And therefore, if you believe in the Pure Land, you want rebirth, you should recite the sutra. Thành những cái người mà muốn vãng sanh thì nên tụng cái kinh này. Okay? Alright. 459, tấm 459. Why are all the Buddhas mindful of the sutra? Tại sao những vị Phật khác lại ý niệm cái kinh này? The question: they did not speak the sutra. Only Shakyamuni Buddha explained the sutra. Why should they be mindful and protective of us? Thì người ta có người hỏi là các vị Phật khác đâu có nói kinh này đâu, mà tại sao họ lại các ngài lại phải ý niệm chúng ta? The answer is that, câu trả lời rằng the king's words are commands, những cái lời của ông vua là không khác gì những lời lệnh. The Buddha's words become sutra, những cái lời của Phật giảng đó, nó thành kinh. And they all praise the Western bliss Pure Land. Các ngài đều tán thán với Tây phương cực lạc. So when Shakyamuni Buddha speak Amitabha Sutra, thì khi mà ngài Thích Ca Mâu Ni mà giảng kinh Phật thuyết A Di Đà này, all the Buddhas are speaking of the same. Những cái vị Phật khác đều giảng như vậy. Okay. And they are therefore all mindful, protective of all unsurpassed Dharmador. Tất cả chư Phật, các ngài đều ý niệm và bảo hộ cho cái pháp môn vô thường này, who can save countless living beings, nó có thể cứu độ vô lượng chúng sanh. Okay. So this is the one Dharmador that can truly save living beings. Đây là một cái pháp môn mà có thể thực sự có thể cứu độ vô lượng vô tận chúng sanh. Bởi vậy chư Phật rất ý hồ niệm cái này. That's why all Buddhas are mindful and protective of this Buddha, this particular sutra. Okay. Any questions? Ai thắc mắc gì không? Yeah. Thầy kinh này tụng buổi sáng hay buổi chiều? Tùy người nha. So the question is, should we recite the sutra in the morning or evening? It depends on your schedule. It depends on you. Tùy cái mỗi cá nhân, mỗi người, tùy cái thì giờ cái việc. I recommend that you read it you do it in the morning. Tôi khuyên quý vị buổi sáng nên tụng buổi sáng. What happens is that you get up in the morning, you recite the sutra. It's like a good start of the day for you. Quý vị buổi sáng tụng kinh này là giống như bắt đầu cái ngày mới một cách đúng. Okay. The important thing is getting to routine. Cái quan trọng quý vị muốn tụng kinh này là tập cái thói, tạo cái thói. Okay. So that you do it mindlessly. Làm thôi, đừng có suy nghĩ. Okay. Ví dụ một ngày, when the time comes, you recite the sutra, and you get up and you recite the sutra. Maybe perhaps while you cross your legs and recite the sutra. Quý vị có thể ngồi xếp bằng xong tụng cái kinh này. Okay. There's some people who are more like afternoon persons. Có những người ta chẳng buổi sáng ta dậy tâm thần nó được không còn rối loạn. Buổi chiều ta mới tỉnh thức lại. Their head is clear in the afternoon. I used to be that kind of person. Lúc trước tôi như vậy. I'm not a morning person. I used to be not a morning person. Lúc trước buổi sáng tôi khó chịu lắm. Tôi không thích dậy sớm. Okay. My head clears around after lunch, around 1 p.m. That's when I start becoming. That's when I start waking up. Lúc trước tôi còn người tại gia thì khoảng chừng 1 giờ chiều tôi muốn đầu tỉnh rồi. Còn buổi sáng
sáng tôi lờ đờ. So in the morning I would walk around like a zombie. So, you know, for these types of afternoon people, then you better off residing in the afternoon and evening. Những cái người mà như vậy thì tôi khuyên là nên tụng cái lúc buổi chiều thì cái tâm trí nó tốt hơn. Alright. Yeah. Tối cũng được, yeah. Lúc nó tùy. Cái quan trọng là mình muốn tụng cái lúc mà mình không bị phân tâm. The important thing is you put aside a time during the day, maybe for 5-10 minutes, where you are unlikely to be disrupted, and you can concentrate on your recitation. Quý vị không bị phân tâm, thì chỉ chú tâm niệm kinh này. What happens when you recite this sutra is you learn to immerse yourself. You drop everything and you immerse yourself in each word. You follow each word after another. Quý vị tụng kinh này, thì quý vị chọn thì giờ không ai làm phiền quý vị, ok? Không ai làm rối loạn quý vị. Xong quý vị ngồi để chú tâm và theo từng chữ kinh đó. Chỉ theo nó thôi. Don't think. Just drop everything else. Không cần suy nghĩ hết, cứ làm đọc từng chữ. Thì mình sẽ nhập định. Then you enter samadhi. Quý vị sẽ nhập định rất dễ dàng. The sutra has its own power so that it facilitates your recitation if you allow it to do its magic. If you don't think, then the magic will be there. Cái quan trọng, cái kinh có cái lực nó kỳ lạ. Each sutra has incredible power. Particularly this Rebirth Sutra is very powerful. And what you have to do is you allow its power. You allow its power. You allow yourself to access its power by not thinking. By muốn dùng cái lực này nó phải biết nương theo đó, đừng suy nghĩ. Stop thinking. Okay. All right. Any other questions? The question on the surface seems to make sense, but this question is not very meaningful. Trên cái phương diện mà chữ nghĩa thì cái câu hỏi này còn có lý. Là tại sao bỗng nhiên một cái vị Phật là nó tụng cái 8 tháng cái kinh này mà có mình ngài Thích Ca Mâu Ni giảng kinh này, tại sao cái Phật kia phải 8 tháng kinh này? Có cái tâm phân biệt giữa Phật với Phật. This question denotes a discriminating mind. The differentiation between Buddhas, họ phân biệt giữa Phật với Phật. Okay, that's number one. So it shows that it's the last understanding about Buddhism. Đó là thiếu sự hiểu biết về Phật pháp. All Buddhists are not rivals. They don't compete with each other. Tất cả chư Phật họ không có đấu tranh với nhau, tranh chấp với nhau. Okay. Unlike us, where we compete among each other and fight for fame and profit. Chúng ta thì khác, chúng ta thì giành giật nhau, tranh giành danh, giành lợi. Okay. The Buddhas don't. The Buddhas they never compete against each other. Các chư Phật không bao giờ cạnh tranh với nhau. Yeah, but hồi xưa ông xã con mắc ở đây, thì sáng sớm con cũng mở kinh A Di Đà con niệm, xong tới con niệm đại bi chú luôn. Tới chiều con cũng mở ra A Di Đà kinh con niệm đại bi chú, con niệm suốt gì mấy năm trời. Cả mấy năm trời rồi. Dạ. Tới bây giờ niệm tiếp tục niệm gì á. So she says when her husband passed away, bao lâu năm? Mấy năm từ ngày ông xã mất rồi niệm tới giờ. Mấy năm rồi. Yeah. For several years now, when her hubby passed away, she would recite this Amitabha Sutra and then the Great Compassion Mantra. And Hồi xưa con in the không có morning. niệm đâu, hồi xưa con không có biết đâu.
And so Là ông xã mắc. before she didn't know. So but after her husband passed away, and that's what she did. She recited the sutra and the Great Compassion mantra in the morning and then in the evening as well. She's been keeping it up for several years now. Okay, what does it tell you? Quý vị thấy sao? What do you think? What does it tell you? Tại ông xã ông mắc cái sư cô Hằng Lượng, cô đến nhà cô hay mẹ con sáng chiều cố gắng luyện cái biết cái kinh này để mà hướng cho ông xã, ông được siêu thoát. Các con nghe vậy sáng sớm mẹ con cũng niệm mỗi tối tụi nó tăng sở về, con mẹ con ngồi xuống có niệm gì hoài, niệm xong tới qua đại chú cũng niệm gì hoài. Cái kinh Di Đà thì kinh Địa Tạng thì không có di thuộc, tại không có kinh sách, rồi thành ra không có biết, thì có mở CD tổng 24 tiếng trên 24 tiếng. Kinh Địa Tạng đó. Tạm niệm hoài. And so when her husband passed away, very well young came to her house and told her and her children they should recite Amitabha Sutra and Great Compassion mantra in the morning and the evening, and then they also turn on a CD of the Earthcore Sutra and recite it all day as well. And you know, and that was very helpful. Cái đó là công lao rất là lớn để mà giúp cho ông cụ cũng được vãng sanh. Her husband made it to the Pure Land. Ông đã đi vãng sanh được rồi. Okay. And it is the nature of the relationship is that I wouldn't be surprised that he is on purpose so that he encourages them to be exposed and create blessings with the rebirth dharma. Tôi nghĩ là ông cụ là ông tới đây để mà giúp gia đình bác với là con cái trồng cái nhân với phát bản sanh. Because I doubt that they are able themselves, since she said that she wasn't a believer until her husband passed away. Tại vì lúc trước đâu có tu gì đâu phải không? Lo làm ăn làm được là thôi chứ còn đâu. Tôi mới biết tu chứ hồi xưa không biết niệm kinh đâu. So she was busy working and taking care of the family. So it's only after the husband passed away that she started reciting sutras and the mantras. Okay. Bây giờ điện quen thầy, không có điện không có chịu không có nổi. And she likes it now, so she stops her. She can't stop reciting because she feels something is missing if she stops reciting. Cái đó là cái thiền lạc, cái thiền lạc nhờ niệm. So if you keep it up, you recite regularly. You enjoy the bliss from recitation. Cái vì mà niệm đều như vậy có cái lạc, có một cái thiền lạc. Cảm giác tiếng hứng thú của thầy, hứng thú lắm. Nghe tiếng kinh cái cảm giác nhất là tiếng biết được phải lạc gì. Không có phiền não gì hết. So what happened is that she says when she hears the sound of the sutra, then she has no afflictions and feels very very happy, very blissful. Cái đó là cái lực của cái kinh. This is the power of the sutra right there. An example of the power of sutra, where the sutra can reduce your afflictions and give you bliss. Okay. So anyway, all sutras, all Buddhas, everywhere in Dharma realm, they are explaining this sutra. Quý vị biết không? Khắp tất cả cái vũ trụ này, mỗi Phật đều giảng về kinh A Di Đà. Every single Buddha explains this sutra in their Buddha land. Tại ngoài tất cả các Phật độ, mỗi Phật đều giảng kinh Phật thuyết A Di Đà. And therefore, it's not true that they did not speak of this sutra. They did not speak of this sutra here inside our world, but they speak of the sutra in their world. Anh câu hỏi nó trật, tại vì mỗi chư Phật á, ngài không giảng kinh A Di Đà ở đây, cõi Ta Bà này,
như là các ngài giảng kinh A Di Đà này tài quả của các ngài. But actually they're explaining the sutra in their own Buddha land. Okay? That's why in answer to the question, it's not true. They also speak of the sutra, and that's why they're all mindful, protective of the people who maintain the sutra. Thành ra câu hỏi nó sai. Thật ra là tất cả chư Phật đều hộ niệm mà mọi người mà giữ trì kinh này, tại vì các ngài đều giảng kinh này. Okay. Fact of the matter is that all Buddhas, when they transmit the Dharma, they all transmit the similar kinds of Mahayana. Nên nói thật ra những cái chư Phật khi mà các ngài đi hoằng pháp, ngài giảng pháp, nó có khác biệt một tí, về phần lớn cái ý nghĩa, cái đạo lý cũng chừng đó thôi. But the principles are the same. Okay. So when they all invariably explain about the rebirth Dharma, and chư Phật các ngài đều giảng về cái kinh vãng sanh này. Okay. All right. 460. Another question. How come the Buddhists don't come to the Sama world to certify this sutra? Câu hỏi là tại sao không mời chư Phật tới cái cõi Ta Bà này để mà chứng nhận cái kinh này? If you ask such a question to me, I would ask you, what for? Nếu người Nguyên hỏi tôi cái đó, tại sao mà chư Phật phải tới đây chứng minh kinh này, thì tôi hỏi ngược lại, tại sao tới đây làm gì? Why do you have to be here to certify the sutra? Why are you so space bound? Tại sao quý vị chấp vào cái không gian dễ sợ? You're still discriminating about space now. The other question, you discriminate about the Buddhas. Now you discriminate space. Bởi vì câu hỏi trước là chấp vào Phật. Bây giờ câu hỏi này là quý vị chấp vào không gian. Okay. Buddhas do what they do. Phật làm những cái chuyện ngài làm, chuyện của họ làm. Okay. They choose to stay in the old Buddha land to certify the sutra because it's even more inconceivable. Đối với tôi, chư Phật mà ở cái cõi Phật độ của các ngài, để ngồi đó mà nói tôi từ xa tôi chứng nhận cái kinh này là kinh bất khả tư nghị. Tôi nghĩ nó còn giá trị là tới mà chứng nhận. Okay. To me, it's more inconceivable that they could stay in the old Buddha land and certify. Why do you have to come? Thì tới làm cái gì? In essence, fundamentally, Buddhas do not have to go anywhere. Quý vị biết không? Chư Phật đâu cần đi đâu đâu. Okay. They're not space bound like us. Họ các ngài không bị chướng ngại về cái không gian, về cái xa gần. Chúng ta bị xa gần. We are bound. We are stuck with the concept of near and far. Chúng ta đang kẹt vào cái tư tưởng là xa với gần. Okay? The Buddhas are not like that. The Buddhas don't see any difference between far and near. Họ không thấy gần, không thấy xa. Họ không thấy là phải tới. They don't see the need to go to Sala land to certify, to make us happy. Họ đâu cần tới. Họ không cảm thấy họ cần tới cõi Ta Bà này để cho chúng ta thán phục hơn. Okay? Any questions or comments? Ai chịu khai mắt thì không? 461. 461. Shariputra, in the southern world, Sun Moon Lamp Buddha, well-known light Buddha, great blazing shoulders Buddha, Sumru Lamp Buddha, measureless vigor Buddha,
All Buddhas such as these, numberless as Ganges sands, each in his own country, brings forth a vast and long tongue that covers the 3,000 great thousand worlds and proclaims the sincere and true words. All you living beings should believe in this sutra, which all the Buddhas praise its inconceivable merit and virtue, and of which they are protective and mindful. Sơ Lì Phụ, Nán Phang Suy Tie Yu Rì Yue Deng Phổ, Ying Wen Wang Phổ, Da Yan Jian Phổ, Xu Mi Deng Phổ, Wu Liang Jin Jin Phổ, Ru Shi Deng, Heng He Sha Shu Zhu Phổ, Ge Yu Qi Wo Chu, Guang Chang She Xiang, Bian Fu San Jian Da Jian Su Jian, Zhuo Zheng Shi Yan, Ru Deng Zhong Shan, 当信受正赞可随意功德，一切诸佛所护念经. Này xá lợi Phật, ở thế giới phương Nam có Phật Nhật Nguyệt Đăng, Phật Danh Văn Quang, Phật Đại Diệu Kiên, Phật Tu Di Đăng, Phật Vô Lượng Tinh Tấn. Giống như vậy hằng hà sa số chư Phật, mỗi vị đều ở cõi nước của mình hiện ra tướng lưỡi rộng dài trùng khắp cả tam thiên đại thiên thế giới. Nói lời thành thật như vậy, chúng sanh các ngươi phải tin vào công đức khen ngợi không thể nghĩ bàn và kinh được tất cả chư Phật hộ niệm này. Okay, now we go in clockwise. We started with the eastern direction, and then now we going clockwise to the southern direction. And theo cái chiều đồng hồ, bắt đầu bằng phương nam, phương đông, xong bây giờ mình đi xuống về phương nam. So all Buddhas and the other directions also praise and are protective of this sutra. Tất chư Phật phương khác cũng đều tán thán và hộ niệm cái kinh này. The southern direction also has countless Buddhas in countless Buddha lands, none of which does not praise the Pure Land Dharma Door. Cái phía nam cũng có vô lượng Phật trong vô tận vô lượng Phật độ, và mỗi vị không ai là không có tán thán cái pháp môn tịnh độ này. And this sutra only lists five. Similarly, it lists five Buddhas to represent the southern direction. Kinh chỉ nêu ra 5 danh và 5 hồng danh của vị Phật thôi, để tiêu biểu cho tất cả chư Phật trong phương Nam. So first, the Sun Moon Lamp Buddha. Thứ nhất, có vị Nhật Nguyệt Đăng Phật. Okay. This name here is arises from three wisdoms. Cái tên của ngài đó là được dựa trên tam cái trí. The three wisdoms of the true, the mundane, and the middle. Cái trí huệ chân, tục và trung. Okay. Sun Moon Lamp Buddha. The sun illuminates the day and nurtures the 10,000 things, symbolizing the Buddha's mundane wisdom that illuminates the phenomenon and accomplishes living beings. Mặt trời là soi sáng ban ngày và nuôi dưỡng vạn vật, tượng trưng cho cái tục trí của Phật, nó chiếu sáng cái sự và trưởng dưỡng vạn vật. Okay. The moon illuminates the night. Mặt trăng thì tượng trưng cho ban đêm, thì chiếu sáng ban đêm. It can dispel all darkness, đừng phá tan tất cả những cái đèn tối. Symbolizing the Buddha's true wisdom, tượng trưng cho cái Phật chân trí. Illuminating the principles, destroying and eradicating all ignorance. Thì chiếu sáng mọi cái giáo lý và phá tan và tiêu diệt tất cả cái vô minh, gọi là chân trí. And finding the lamp can illuminate both the day and night as one wishes, symbolizing the middle wisdom. Còn cái đăng, cái đèn là có thể chiếu sáng ngày và đêm như ý, và tượng trưng cho cái trung trí. Any questions?
Ai thắc mắc gì không? What is chân trí? What is the true wisdom? Chân trí là cái gì? You can tell that John is so out of touch. He can't even think of a question to ask. What is the true wisdom? Right here. The moon symbolizes true wisdom. What is true wisdom? Chân trí là cái gì? Reflection of the Buddha. Reflections of the Buddha. Reflections of the Buddha. Reflections on what? What kind of reflections? What's true wisdom? The wisdom that enables you to see the truth. Cái trí huệ, cái chân trí là cái trí huệ mà giúp cho quý vị thấy được cái sự thật. What is the truth? What is the truth? Let me turn the question around. What prevents you from seeing the truth? Tôi hỏi ngược, tôi xoay câu hỏi lại một tí. Tại sao quý vị không thấy sự thật? Why don't you see the truth? Our ego. Our ego. Tại vì cái ngã của mình. Okay, your ego. Yes. Why does the ego prevent you from seeing the truth? Tại sao ngã mình, cái bản ngã mình không cho phép mình thấy sự thật? Because it discriminates. Tại vì nó phân biệt. Yes. Tại sao mình thấy được sự thật? When you discriminate, phân biệt cái gì? Discriminate everything. Good, bad, like, don't like. Alright. Phân biệt tất cả. Alright. It grasps at marks. Chấp tướng. Chúng ta chấp tướng. Until we see all marks and no marks, we can't see the truth. That's right. The nature of ignorance is that we grasp at marks. Mình vô minh và mình chấp tướng. What is chấp tướng? What is grasping at mark means? We discriminate. Discrimination is another way of saying you're grasping. You're grasping. Cái phân biệt có nghĩa mình đang chấp. Okay. We always, our world as we know it. Cái thế giới chúng ta sống đó gọi là thế giới nhị nguyên. The world as we know it is the world of duality. Duality, meaning that it comes in pairs of opposite. Tại vì cái thế giới chúng ta sống đó, cách chúng ta nhìn cái cuộc đời này, quý vị mở mắt ra nhìn, quý vị nhìn vì nhị nguyên. Everything you look comes in pairs. Think about it, quý vị nghĩ lại cho coi. Your mind always thinking in two. Man, woman, quý vị nghĩ đàn ông đàn bà. Right? Agree? Or man, hoặc là đàn ông. It's funny, right? How about đàn bà? What about women? It's pairs. We always think in terms of pairs. Khi nào mình nghĩ một cặp hết. Okay. In particular, the pairs come in opposite. Cái cặp đó nó đi đôi, nó đối chiếu nhau. And some people might say, what about women? What's opposite about women? Đàn bà nó đối nhau thế nào? Con thấy đối nhân
Không, như điều tôi nói là gặp cặp đàn bà với nhau, có bao giờ gặp cặp đàn bà chưa? Ở Mỹ thì cho nhiều. Nhiều Việt Nam chưa gặp. I'm making the women blush. I asked them, have you seen a pair of women together? Anyone has seen a pair of women together? Raise your hand. Yes, 2, 3, 4, 5. Okay. Are they opposites? Are they opposites or not? No? Yeah, absolutely. The personalities is the opposite. One is more yin, one is more yang. You notice that? Quý vị biết không? Một cái cặp mà đàn bà với nhau, họ có cái tính linh họ nó khác nhau. Một bên dương, một bên thiên dương, một bên thiên âm. I remember in college. Tôi nhớ lúc mà tôi học tại trường đại học. This is long time ago. And I was came here fresh from Vietnam. Went to Minnesota for university. Lúc đó tôi từ Việt Nam tôi qua đây. Tôi tới trường đại học Minnesota học. You know, the Minnesota is a very conservative state. Cái chỗ đó là cái chỗ người ta rất là bảo thủ. And so I rented this apartment here, and I struck friends with a pair of girls. Tôi quen một cái cặp cô đó. And I had no idea. Lúc đó mới có 18, 19 tuổi, không biết trời trăng gì hết. Tôi thật mình tưởng thấy như cô vui tính mình, so they're very open-minded, and they have a lot of fun to be with. And so one of the girls liked to hang around with me. Một cái cô thích tới nói chuyện với tôi. And so she would make excuses to come and ask, and just talk. And one day she was talking, and then I heard banging on the door. Okay, cái bữa kia tôi ngồi nói chuyện với cô đó, cô đó, cũng như cái cửa đóng rầm. This is a door, it's metal door, so when the banging on the door is very noisy. Cái cửa bằng sắt, thành nó bung nó ồn dễ sợ. So open the door, I see her friend. Mở cửa ra thấy cái cô kia. Then she has this face. Where is she? This manly voice, một cái giọng đàn ông, nó là giọng gắt gỏng. Mời đàn ông nó ở đâu rồi? And then I look at her face, I noticed that there's a faint hairline here, upper mustache. Rồi mình nhìn kỹ thấy mặt cô, cái mặt trắng, cái trần mắt cô mới thấy là trên môi cô có một cái râu này. That's when I realized there's yang and yin in couples. Đó tôi biết vào học đầu tiên mới biết ở đây mỗi cặp cũng có âm có dương. Okay. And the same thing later on in my life where I ran to male couples. Sau tôi gặp những người đàn ông đàn bà cũng vậy. Okay. Later on I ran to male couples, and the one man would come to me and say, "You like my name?" Còn ông tới đưa khoe cái đó là, "See, he just bought me this ring here." Bắt tôi cầm tay, tôi bắt này, "You see, this is how they get you to touch you." And they say, "You like my ring? He just bought it." So I had to, oh. And he likes it so much. And the other guy walked around. Còn ông kia thì mặt nghiêm, đừng có đụng nó, don't touch her. No problem. Yeah. And the funny thing is this. So the female man come and draw my attention. Tức cười lắm, tôi còn trẻ. Cái người đàn ông mà có nữ tính thì tới nói chuyện với mình. And then the male will come and express his displeasure. Tới ông kia tới thì nhăn mặt, nhăn nhó. And after a while he started talking to me sweetly. So bắt đầu ông nói chuyện ngọt ngào với mình luôn nữa. Now you're in trouble.
I don't know which ones you choose. Anyway, the point here is the world is in balance because of opposites. Cái vị để ý nghĩ lại cái chân lý của cái thế gian này là mình có được cái thăng bằng là nhờ có cái sự hai cái sự đối chiếu với nhau. Okay? We are in balance because of opposites. Mình được cái thăng bằng là nhờ có sự đối diện với nhau. Okay? Bởi vì cái thế giới, that's why in this world is a world of duality. Thế giới chúng ta đang ở là thế giới của nhị nguyên. Okay? Everything comes in pairs, of opposites. Tất cả gây chúng ta thấy đó là nó nhị nguyên. For example, love, chàng nói chuyện, tình thương, tình yêu. If you have love, you have hatred. Vì có tình thương thì có sự oán hận trong. Yes. I've heard that hatred is not the opposite of love, but rather. Depends who you ask. I'm sorry? Depends who you ask. I've heard the opposite, truly opposite of love is apathy. You don't care. Either way, you still care. Does this come from your Jewish friend or John or? No, actually from a shrink. Opposite of love is apathy. Interesting. You buy that? Ông nói là cái tương phản của cái tình thương, tình yêu là cái lạnh nhạt. You buy that? There's no caring. You literally die. What do you think? You believe that the opposite of love is apathy? Cái vị nghĩ như vậy không? What do you think? Tình yêu là đau khổ. She says, love is suffering. It's true. Love is attraction. Right? Tình thương á là thu hút nhau. Agree? What about, I sure love hating your guts. I sure love hating your guts. I love hating your guts. You complicated for me, John. Don't play words with me. Okay? Love is attraction. Okay? What's the opposite of attraction? Separation. Repulsion. Okay? No matter how you call it, the opposite of love is some sort of repulsion. Agree? Apathy is repulsion. So is hatred. So it depends who you ask. It's repulsion anyway. Okay. Cái tình thương, tình yêu là nó thu hút nhau. Thì cái ngược là thu hút là nó đẩy ra, nó xua đẩy ra. Thì cái mà lạnh nhạt hoặc là cái oán hận nó chỉ là một cái loại xua đuổi nhau thôi. Okay? It doesn't matter what you call it. The nature of the opposite is that it repulses. So don't be attached to the word. Okay? Thành ra quý vị đừng có chấp tướng. Okay? Don't attach to marks. The concept behind it is that they are opposites. Cái quan trọng là cái quan trọng này là có cái tương phản với nhau. Okay? Now, let me propose this to you. Okay? Where does love begin? Where does hate begin? Cái tình yêu với là cái sự oán hận nó bắt đầu ở chỗ nào?
Someone might say, love begins and hatred never begins. Có người nói là tình thương nó bắt đầu khi mà có yêu đương rồi sẽ không bao giờ có oán hận hết. Yes. Yes or no? They're both always there. They're both there. There's a balance. Precisely. It's always present. Otherwise, there cannot be love without hatred. Okay. Sự thật á, là cái thế giới nhiều điểm này bây giờ nó có điều với nhau. Nó có cùng một lúc. It's present. It's just like the Taoists explain it as the yin and the yang. Vậy cái bên người đạo giáo bây giờ cái quan điểm bên đạo giáo, you remember the Taoists is they have a symbol of a ball. It's half of it is white, half of it is black. Bên đạo giáo cái các họ giảng nghĩa cái này nguyên một cách là âm với dương, rồi có một cái trái banh, rồi chia ra một nửa là trắng, là dương, và nghĩa đen là âm. So the half of the white is the yang, and the black is the yin. And this is the world. Đây là cái thế giới. Is that right, Ruchi? She's a Taoist. So you check. Tai Chi. Okay. So the world is made up of extremes. It has to be present at the same time for the world to exist. Cái thế giới này là thế giới định nguyên, có nghĩa là có hai khái niệm nó có cùng lúc. Okay? So our confusion, nature of our confusion is that we choose to attach to one. Thành cái vô minh của chúng ta đó, nó thể hiện ra bằng cách là chúng ta chấp vào một. For example, ví dụ, you see someone's face, you say, I hate her. I wish she disappeared from this earth. I do not want to be with her. I do not want to see her face. Có người nói, tôi nhìn cái mặt người ta tôi ghét, cay ghét lắm. Tôi muốn người ta biến khỏi cái mặt đất này. Okay? Because you are choosing to look at the hatred. Okay? Any disagreement about this? What about love? Chứ còn tình thương ở đâu? It's the same person who turn around and say, this person is the most wonderful person. Want to see that she's real, see her the right side. Cũng cái người này cũng nói, xoay lưng lại nói cái là cái người này thì cái cô là rất là tốt. Okay? Nếu như mà quý vị thấy được cái mặt tốt của người ta thì rất là tốt. You see her good side, she's a wonderful person. I'm telling you, it's like the palm of the hand, những bàn tay mà vậy. Here, you choose look at this side, it's a hand. You look on the other side, it's also the hand. And that's the nature of ignorance. Bởi cái vô minh chúng ta như vậy, mình chọn nhìn một bên thôi. We choose to look at only one side. Okay? That's why when you cultivate, you learn not to discriminate. The starting point, you discriminate less. Bởi vì cái người tu hành là người quyết định là bớt cái tâm phân biệt. That's the first thing you do. You discriminate less. You cannot stop thinking. Quý vị không thể nào ngừng suy nghĩ được. Am I correct? You find yourself thinking all day long. Is that right, Carol? Huh? You think. That's what we do. We think before, therefore you are, right? Someone says. Pascal, right? Descartes. Okay, thank you. Descartes, the French or Italian philosopher. Cogito ergo sum. Someone? Cogito ergo sum. I think, therefore I am. Think in Latin is what? Yeah, cogito ergo sum. I think, therefore I am.
What's the Latin word for thinking? Cogito. Cogito. Yeah, from we get cognition. Sounds Japanese to me. C-O-G-I-T-O. C-O-G-I-T-O. T-O. Cogito. Cogito ergo sum. Oh, I see. Okay. I'm interested. This guy knows too much. My parents made me take Latin. Oh, really? Yeah, me too. Hated it. The point here is that if you realize that you cannot stop thinking, you have to realize that your thinking arises from your discriminating mind. Quý vị biết không? Cái tâm suy nghĩ chúng ta nó bắt đầu từ cái tính cách thích phân biệt của chúng ta. And that's why if you want to stop thinking, thì bởi vì quý vị muốn bớt suy nghĩ, quý vị phải biết, phải bớt phân biệt. You have to discriminate less. Any questions? When you discriminate, khi quý vị phân biệt đó, you come to a conclusion, quý vị tới một cái phán đoán. And when you come to a conclusion, then you believe you're right. Thì quý vị tới một cái quyết định rồi, quý vị tin là quý vị đúng. That's where everything goes wrong. Khi bắt đầu quý vị nghĩ là mình đúng rồi, mọi vật đều hư hết. That's where all your troubles begin. Mọi cái sự khó khăn cuộc đời mình nó bắt đầu, nó sinh sôi này, tại mình nghĩ là mình đúng, because you believe you're right. Okay? Yes. Wondering how you define discriminating versus thinking. Làm sao phân tách cái phân biệt với lại cái suy nghĩ? How you discern between discrimination and thinking? Discrimination is a form of thinking, isn't it? I mean, sometimes the words are used kind of equivalently, but it seems like you were using them maybe slightly differently, so I didn't know. Discriminating refers to the fact that you have a preference. I'm glad you asked the question. You have a preference. You prefer this and you abhor something else. Quý vị thích cái này vì không, mà vì chê cái khác. That's called discriminating mind. Cái tâm nó thích cái này hoặc chê cái nào, chê bai cái nào. So to discriminate less means that you should refrain from doing it. Okay? And be more uncommitted. Is it possible? Làm gì được không? Discriminate less. There is to. That's all. You discriminate less. Okay. What happens when you discriminate less? Khi mình bớt phân biệt là sao? You become less attached to marks. Khi quý vị bớt phân biệt thì quý vị bớt chấp tướng. Am I correct? You discriminate based on marks. Quý vị chấp vào cái tướng, thành quý vị mới phân biệt. You think it's nice. Oh, it's unpleasant. Quý vị nói cái này tốt, cái này xấu. Okay. In particular, for you who are starting out, những cái người mà go đó, you should pay attention to the discrimination of the negative things. Người thế gian này
có một cái khuynh hướng là chuyên môn phân biệt về cái mà không tốt, negative things. Okay, people, the world dwell too much on the negative. They tend to dwell too much, too often on the negative. Cái người thế gian này chuyên môn chú trọng về cái mà không tốt, cái mà không đẹp. Okay, and that's what makes their life so unpleasant. Bởi vậy cái cuộc đời của họ nó không được thoải mái. Okay, they like to criticize others, hàm như muốn chê bai người ta. Okay, instead of looking on how cute the baby is, you look at look at how noisy she is. And that's not meant to be a criticism. Okay? Instead of see how vivacious and how happy she is, he said, I'm not going to say that. and it's not a criticism. Maybe you see, I noticed that, for example, when I bring up mine, for example, her mother has this reaction. It's positive, she likes it. When it's negative, I need to do something about it. And that's a manifestation of being preoccupied with the negative. No? Yes or no? We have these habit energies that we don't notice. Yeah, that we tend to be more worried about the negative than the positive. Cái tập khí chúng ta sợ cái xấu, chúng ta tránh cái xấu. We avoid the negative. Okay? And sometimes sometimes cultural, nhiều khi là cái vấn đề văn hóa, especially the Asians, they're more sensitive to that than the Caucasian and người Ả Rập. Am I correct, Thomason? It seems to me, maybe I'm digressing, but it seems to me that the Asian cultures they're more worried about limiting the negative perceptions. Limiting the negative? Yes. Whereas the Caucasians are more narcissistic. They prefer to look at the positive things. Right, Jasmine? How great you are, how bright you are, how good you are. Okay? And that's very Western. Whereas the Asians are more preoccupied with the negative. Am I correct? John, you agree or disagree? Or is it too far-fetched? You're absolutely right, especially look in America. We used to say... Americans are very narcissistic. They love success. They love big things. Now it's all politically correct now, how we have to say things too. Yes. Mm-hmm. Instead of being black and white, being truthful, it's, they're not short, they're vertically challenged. Okay, I'm a little bit lost. It's just, it's almost to me, it's just a way of saying face. It's what it is, the Asian term. Saving face or giving face. And it's all about our ego. What it boils down to me. The bottom line is that catch yourself leaning towards the positive and negative. Tại quý vị chú ý là có sự mình chọn, mình thiên về cái negative hoặc mình thiên về cái positive, cái tốt và cái xấu. Think about it. When you are leaning towards that, you simply are tormenting yourself. Quý vị, khi mà cho phép chúng ta thiên vị như vậy, chúng ta đang tự tạo phiền não.
That's all we do to ourselves. Okay? Discriminate less. Bớt cái phân biệt đi. When you discriminate less, then you're closer to be able to see and unfold your true wisdom. Cái chân trí nó chỉ có thể lộ ra khi quý vị bớt phân biệt. The true wisdom cannot manifest unless you discriminate less. Okay? Discriminate less. That's all you have to tell yourself. Bớt cái phân biệt đi. Okay. For example, the people world, like John just mentioned, people of the world are so preoccupied with the face. Như cái phân biệt là rất nhiều người là cái thể diện của mình. Okay. Or the Caucasians, their importance. Người da trắng, người Tây phương thì người ta thấy cái sự quan trọng của họ, the ego, the individual, the importance of the individual, cái sự quan trọng của cái cá nhân. Okay. Whereas if you discriminate less, then you become, and then you are able to see the truth that there is no such discrimination. Quý vị bớt phân biệt, quý vị thấy được cái sự thật. Sự thật của thế gian này là nhất nguyên. The truth of this universe is that it's one substance. It's not dual. The duality originated from the one substance. Cái nhị nguyên nó xuất thân từ cái nhất nguyên. Remember, two comes after one. It's that simple. Nếu quý vị thấy hai á, thì quý vị vẫn còn xa sự thật. Cái hai đó nó xuất thân từ một. There's a one substance that splits into two. Suffices to explain to you that way. Khi quý vị á, thì chỉ cần nhớ như vậy thôi. Thì cái hai á, nó xuất thân từ cái một nó tách ra thành hai. Okay? There's one who split up into two. That duality. That one here is no discrimination. Cái số một này nó không có phân biệt. Okay. So when you don't discriminate, the one will manifest. And khi quý vị tâm quý vị không phân biệt, cái một này nó mới lộ ra được. Còn nếu quý vị cứ lo chụp cái bên trái hoặc chụp cái phải hoài, thì cái một không bao giờ thấy được cái một này. If you keep on grasping to the left or to your right, then you never see this one where the left and the right came from. Okay? Now what is this one? Cái một là cái gì? What is this one? What is this one? Anyone? What is the one where all the tools are generated from? Cái một này mà tất cả cái nhị nguyên nó xuất ra từ đâu? Where does it come from? What is that one? Jasmine, what is that one? Body. Yes. Yeah? What is that one? That one is called true emptiness. Chân không. In this true emptiness, the true emptiness is the origin of existence. Cái chân không á, là cái nguồn gốc của cái hiện hữu. Meaning that in beginning, according to the Buddha, cái này theo Phật dạy, because I don't know that, okay? I wasn't there at the beginning. Lúc mà bắt đầu tôi chưa sinh, I wasn't born yet. In the beginning, there's only a vast emptiness. Lúc đầu đó, nó có một cái khối là chân không. The whole universe is empty. Cái thế gian này nó không. Okay? And then all of a sudden there's ignorance, bỗng nhiên nó có cái vô minh.
This is what the Buddha explains. Please don't quote me. Okay? I'm only repeating what the Buddha said. Này Phật dạy mà tôi dạy cái gì, mà tôi chế cái gì đâu. This emptiness. All of a sudden there is the emptiness, and there is this thought of ignorance. Như có một cái tư tưởng vô minh. Okay, this desire to add light. Như có một cái tư tưởng muốn đem ánh sáng ra. And that's when it snowballs into. Từ đó tách ra thành gì vậy? Nó tạo ra cái thế giới này. Because of that thought ignorance, this world is created bit by bit. Not in 7 days. It's lot longer than 7 days. Cái thế giới này được tạo ra không phải một trong 7 ngày đâu, mà lâu hơn 7 ngày. Yes. Did you say that ignorance is first, or you said desire is first? No, this is thought ignorance. It says, I want to add light to this. Oh, okay. That's a strong. And then eventually it became the thought of sexual desire. And then that's the thought of men and women and so on. Okay. The evil comes forth. Yeah, and you keep on rolling, you keep on evolving, and then it becomes carol. And here we are now. I mean, the carol is way back down there. I mean, it's back more than 7 days. Okay. I rest my case. You see my point? It takes evolution. It takes a long time, but it starts with first. Cái lúc đầu là một cái không cũng có gì hết. Ủa như có một cái tư tưởng, ủa như từ đầu. This is no reason. It's just one thought of ignorance. It says I want to add light. Ủa như cái tư tưởng đó là tôi muốn đem ánh sáng lên. Từ cái tư tưởng đó nó tạo ra cái vô minh, nó liên tục. Rồi nó tới cái tư tưởng gọi là cái gọi là cái tình dục. Nó biến đổi từ từ ra như vậy. Từ cái tình dục nó chế ra nam nữ, nó tạo ra cái thế giới, nó tạo con cái, nó tạo đủ thứ. Thành ra. So this is to tell you the Buddha's wisdom is that he sees how it came about. Cái này nói cái gì? This is not to impress you because it's not my wisdom. This is the Buddha's wisdom. Cái này là nói cái gì cho quý vị thấy được cái trí huệ của Đức Phật. Nó tế nhị như vậy. This is how incredibly precise the Buddha wisdom is. He says, he backtracked all the way. Đức Phật thấy Đức Phật đi ngược đường lại, tìm nó được cái nguyên nhân của nó luôn. He found the very first thought of ignorance that created the whole world. Ngài thấy được cái tư tưởng đầu tiên nó tạo cái thế giới này. Dễ sợ như vậy. You know, fascinating. Thấy chư hệ nó tuyệt vời không? And that wisdom there is true wisdom. Cái đó là cái chân lý. That's how I explain true wisdom. Yes. So does that mean before the first, I shouldn't use the word before, until the first thought or ignorance came in, does that mean we were all Buddhists? You all what? We were all Buddhists at that? Because it was empty of anything. Yes. It was pure emptiness. Mm-hmm. So that means we were all Buddhists? Yeah, we are all Buddhists. Absolutely. There's no living being, it's only Buddhists. Very fair. And then something happened along the way. It just happened. This is a fascinating thing. I know you go through life trying to understand why. Must be a reason. And I'm telling you, the Buddha's wisdom is that says there's no reason for this. It just happened. So crack happens. It just happens. Crack happens. Okay? Thành tôi biết cái vị là sống cuộc đời cái gì muốn tìm cái lý do, cái gì mà có cái lý do hết. Đức Phật nói cái trí huệ Phật đến độ của nó là cái vô minh đầu tiên nó hoàn toàn không có lý do, nó chỉ là cái vô minh thôi. Okay? Yes. I was just wondering where that comes from, what sutra or text that. Sriraman Sutra. Like John quoted. The first thought is desire for light. Add the light. We want to add something to nothing. Add nothing.
count starts with light too, is the first thing, right? Yeah, with coffee, yes. Okay? But they don't have to go that far back. Christian teaching is basically Buddhist. When you think about it, you think about the Christian teachings is actually based on Buddhism. Quý vị biết không? Cái bên công của giáo, cái lời dạy của họ là căn bản là của Phật giáo. Why? Because between us, okay, the Christian God is Buddhist. Tại vì ông Chúa Trời đó, Chúa Trời ấy là Phật tử. He's Buddhist. So he learned from he loves to go listen to the Buddhist sermons. Ông Chúa Trời rất thích đi nghe giảng pháp. He loves to speak, to listen to the Dharma. So he gets inspiration and comes back and teaches his people accordingly. Đi học pháp xong về dạy. So he's a little bit off, but he's pointing them in the right direction. Mặc dầu nó hơi lệch một tí, nhưng đều đi đúng hướng. He teaches goodness. Think about it. Dạy được cái tốt. It's the right direction. In Corinthians, Paul says, I am satisfied in all things. He talks about equanimity right there. That's right. Because Paul is no ordinary man. Paul is a sage. Okay? And then in James, he says, faith without works is dead. In other words, you don't practice what you preach, which is what you say. Take a little something, practice every That's day. so Buddhist right there. Exactly. So Buddhist right there. Okay. Now, going back to today's theme about true wisdom. Okay. Nói về cái chân lý. The true wisdom is the ability to see true emptiness. Chân trí là cái chiêu hệ có thấy được cái chân không. What is true emptiness? True emptiness has absolutely nothing there. Cái chân không đó hoàn toàn không có gì hết. If you see true emptiness, nếu quý vị thấy được cái chân không, then you see the truth. Quý vị thấy được cái sự thật. Meaning that you attach to nothing. That's how you see the person who sees true emptiness attaches to absolutely nothing. Cái người mà thấy được chân không rồi hoàn toàn không chấp trước một cái gì hết. He translates to action right there. He attaches nothing. She attaches to nothing. Cái người thấy được chân không hoàn toàn không chấp trước cái gì hết. You praise, it's good. You slander me, it's good. No discrimination. Khen cũng được, chửi cũng được. You good to me, it's okay. You mean to me, it's okay. Tốt với tôi cũng được, xấu với tôi cũng được. You hate me, it's okay. You like me, it's okay. You love me, it's okay. Yêu cũng được, ghét cũng được, hận cũng được. Yes? So is there love or not? Lúc đó còn có tình thương nữa không? Yes. Yes. John says yes. John says I love everyone. But I hate everybody too. Never use there. Nói, ai tôi cũng thương, ông nói tôi cũng ghét, ai tôi cũng ghét. Is there love or not? No? No love? Why not? Boy, what a boring world. Thế gian không còn tình thương nữa. Hả? Đúng. Isn't it horrible? The world without love. Thế gian không còn tình thương nữa. That's okay. That's okay. John says I'm okay. I'm single. I'm perfectly okay. Tôi độc thân, tôi không cần. It's lonely, isn't it? That's okay. So you rent a DVD. That's it. When you feel lonely. Huh? Jackson, what do you think? Is there love or is Yes. yes? It's true love but not emotional love.
true love and not emotional love. This girl has a lot of big words. I don't know what she's talking about. True love? Give me a break. Is there such a thing as true love? Tình yêu chân thật, tôi nói có tình yêu chân thật, chứ không còn có cái tình cảm bề nhầy nữa. Yeah? It is true, she's right. The emotional love is a form of ignorance. Cái tình thương mà bề nhầy đó là một cái loại vô minh. Okay. This love here is entirely non-possessive. Cái tình thương này, tình thương mà chân thật ấy, nó không có đòi hỏi. They don't require you to love me in return. Mình thương người ta, mình không đòi ta thương mình lại. Okay? Anyway, we're not talking about love here because it's not my specialty. Tôi không dám nói nhiều về tình thương tại tôi không biết nhiều về cái đó. I fail miserably in love, therefore what do I know? Tôi đâu biết gì về tình thương đâu, mà dám nói nhiều. Anyway, going back to true wisdom. True wisdom is the ability to see true emptiness. Cái chân trí của Phật là có thể thấy được cái chân không, có nghĩa là hoàn toàn không chấp trước bất cứ một cái gì cả. This is the ideal state of wisdom where you attach to nothing whatsoever. Không có một cái gì làm mình động lòng được. Nothing moves you. You're at peace. You're at bliss. This is a state of peace and bliss. Một cái trạng thái mà được an lạc. Okay? That's true wisdom. What about mundane wisdom? Tục trí là sao? Tục trí là sao? Yes? Tục trí là sao? Anyone knows? This is very important in Buddhism. I know you're not there yet. When you cultivate, eventually you have to be able to discern between true emptiness versus true wisdom versus mundane wisdom. Tu phải cần hai em phải cần thấy sự khác biệt giữa chân trí với là tục trí. What's mundane wisdom? Anyone know? Ai biết không? The mundane wisdom is the wisdom to be able to see all the marks. Cái tục trí là thấy hết tất cả những cái tướng. Okay? You see everything, all the marks. Yes. You mean more like knowledge in the usual sense? Just Everything that is observable, everything that can be perceived, you can see. Okay? Có thể thấy hết tất cả những cái gì có thể thấy được, có thể nhận thức được, ý thức được. In other words, what does it mean? That's not our world. That's right. The world, you're able to see the world. Because remember, quý vị nhớ lại như vậy. Remember, the person with true wisdom, cái người có chân trí này, what does he see? He sees all marks as no marks. He sees nothing. Cái người chân trí này không thấy cái gì hết á. They look at you and say, you're empty. Cái người đã thấy mình nhìn mình á, they say,
mình là không, mình không có gì hết. He's not fooled by all the marks. Không thấy bị cái tướng. They can see the truth behind the marks. That's true wisdom. Là không bị cái tướng, không chấp tướng, mà thấy được cái thể tánh thật của sau cái tướng. They can see what's behind the marks. The true substance behind the mark, which is true emptiness. The origin of it all is true emptiness. Họ thấy được cái chân không này. Therefore, they don't attach to anything. Okay. However, the person with mundane wisdom is the one who sees in front. Okay. Cái người mà có tục trí và thấy được cái tướng. He's able to see all the marks. Thấy được hết tất cả những cái tướng. And he revels at all the marks. Thấy cái tướng mà thích. That's extreme. Hai cái thái cực với nhau. Một cái chân không á, là thấy cái sự thật, thấy cái không thành hoàn toàn không có động. Remember, the true wisdom, you see the true emptiness, therefore you're not moved at all. Okay? Is it clear? The true wisdom is that you're not moved. You're just like this. You're just like stone, because nothing moves you. Giống như là đá, tượng đá, không ai động gì được. Whereas the person with mundane wisdom, he's excited. He said, "Oh, this is pretty. Look at the Mona Lisa. Look how beautiful it is. Can you see the genius behind this artwork? Let me tell you what's beautiful about it. You see the stroke work here? The stroke here? You know how he came about doing the stroke here? Why it's there? They know all the reasons why the marks are there. He appreciates all the marks. Life is beautiful for the guy who has mundane wisdom. Cái tục trí là cái mà phân biệt hết tất cả những cái tướng. Cái người có tục trí có thể nói cho mình biết là tại sao bức tranh nó đẹp như vậy, tại sao nó đẹp từng nét, lý do tại sao cái nét nó đẹp chừng nào như vậy. Và thấy được cái đẹp trong cái sự thật, ta thấy được cái hay trong sự thật, thấy được cái xấu trong sự thật. Cái gì thấy cũng rõ ràng dễ sợ. Gọi là tục trí. Cứ là tất cả cái tướng họ hiểu hết. They understand all the marks. So you see the two kinds of wisdom. Quý vị thấy hai cái loại trí. One side you say that it's nothing there. Okay? Don't attach. Cái chân trí là cái mặt này nói cái vị thấy là không nên chấp trước, không có gì đáng chấp trước đâu. Okay? It's not worth attaching. And the flip side, it says, it's so beautiful. Don't you enjoy it? Bên kia nói là nó đẹp quá, nó hay quá. Thấy thích không? Okay? So far so good? Is that clear? Yes? Okay. Yes. What does it mean that the mundane wisdom accomplishes living beings? Meaning it's a good question. Meaning revert back to the true wisdom. He sees no living being. Everything is empty. Câu hỏi là tại sao mình thành tựu những cái chúng sanh? Tôi nói đi ngược lại cái chân trí đó, là không có cái gì hết. It's nothing there. There's no need to accomplish anything. But when you see, you have the mundane wisdom, you see living beings as living beings. Therefore, you can help them. Còn ngược lại cái tục trí là mình thấy chúng sanh là chúng sanh. Bởi vậy mình có thể giúp chúng sanh. Does it make sense to you? Or not? And this is
the depth of Buddhism, bởi vì cái Phật giáo nó sâu xa như vậy. Okay. It goes from one extreme to the other. Cái Phật giáo nó sâu xa rồi là nó đi tới cái cực đoan nhất, cái chỗ mà xa nhất đó là không, chân không đó tới được. Một cái chỗ mà tục trí đó, cũng tới được. So they go from one extreme to the other. Okay. From true emptiness, nothing there, to everything is there. Đi từ chân không là không có gì, bất cứ một cái gì đó hết, cho tới cái tất cả nó đều có ở đó hết. All the knowledge, everything that you enjoy in your life, everything you can think of, each one of us can think of, is there. Tất cả những chúng sanh có thể nghĩ được, có thể tưởng tượng được, nó có ở đó hết. Đó gọi là tục trí. So far so good. Okay. Because of that, and you see that a living being can be accomplished. They can be refined. They can be improved. You can help them get what they want. Okay? Được không? Yes? You have to realize that these two are extremes. Quý vị thấy hai cực đoan với nhau. Một bên nói là không có gì hết. One side says nothing there. One side says everything is there. What to do? Who's right, who's wrong? They're both right. They're both right. That is called the middle way. Bởi trung đạo, Phật giáo, cái này là đặc điểm của Phật giáo. This is only in Buddhism where you get this middle way. The middle way here says that they both are right at the same time. Phật giáo trung đạo, Phật giáo nó là hai cái nó đều đúng cùng lúc hết. Nói cách khác, Phật giáo là ba phải. In other words, Buddhism is a lot of talk. You can talk anywhere you want. Phật giáo muốn nói gì cũng được hết. It's all true. Tất cả cái gì đều đúng hết. Ultimately. Quý vị nghĩ lại cho coi. Everything is okay. That's what Mashishinwa says. Ngài Thiên Hóa Ngài nói như vậy. Tất cả mọi sự đều ok. That's Buddhism. Đó là Phật giáo. Everything. If she's mean to me, it's okay. Nếu người ta đối với tôi rất tồi